Sau khi mà tách nguồn mở lại đó thì bây giờ mình tiếp tới là phần 2. Mình sẽ hướng dẫn cho các bạn là viết làm sao để truyền lệnh chạy tiền tần số và đọc cái giá trị tần số về ha. Thì chỉ cần như vậy là chúng ta đã có thể control được biến tần rồi ha. Thì đầu tiên á, chúng ta muốn viết cho con này chạy ấy, thì chúng ta phải hiểu được là các cái giá trị bên trong của cái con này. Thì bây giờ đây nó module CC-Link parameter này, CC-Link communication này. Nó có cái phần mà CC-Link IO, nó nằm bên này đây. Thì remote it input, remote e output. Đây, bây giờ đỡ mà cho nhanh đó thì mình copy cái chương trình, một cái đoạn chương trình mẫu của mình đây ha, mình giải thích cho nó lẹ ha. Copy rồi mình sẽ dán qua đây, rồi mình sẽ giải thích cái đoạn chương trình này cho lẹ ha, chứ bây giờ mình ngồi mình code đàn tay nó rất là lâu và mất nhiều thời gian ha. Bây giờ cái M21 M100, cái này M20 là cái này là M100 á, bỏ cái này luôn, tức là không có lỗi gì hết á. Rồi M21 là cũng không có lỗi gì. Đây thì chúng ta sẽ sử dụng là cái biến M35 là M115, tức là khi mà cái con module ready á, thì chúng ta sẽ đọc cái giá trị của thanh ghi là 680 về, và chúng ta sẽ đọc ở cái về ha, M500 đi ha, và cái M500 ở đây rồi M500. Vậy thì cái module, cái thanh ghi là H680 là cái gì, thì chúng ta sẽ vào đây xem là H680 thì ở trong này là thanh ghi số thập phân, cho nên chúng ta sẽ chọn là H680 và nó sẽ có giá trị là 1664 ở đây. Thì chúng ta sẽ mở đây ra và tìm đây, thì nó có số H này 680 680 đây. Thì cái thanh ghi 680H này á, thì nó là thanh ghi báo trạng thái của station link ha, data link station. Nói chung là trạng thái của cái hệ này nó đang ok hay không ok. Nếu mà nó bình thường là normal á, là cái thanh bit số 0 nó sẽ bằng 0, còn nếu lỗi là bit số 1 nó lỗi. Thì nếu mà mình chọn ở đây đọc về M500 thì
cái cá bối M500 á, thì cái giá trị của thanh ghi 680 LDI nếu mà normal bằng một là data link lỗi, tức là nó có giá trị cái bit số 0 hả? Đúng rồi, tức là để nó kiểm soát được là cái trạng thái link này có bị lỗi hay không. Nếu mà không lỗi thì sẽ gọi chương trình con, và trong cái chương trình con đó là nó sẽ chương trình con là B0 này, vị trí bảo lỗi ha, bỏ đây, và vị trí B0 tức là chương trình con B0 từ ở chỗ này là B0 thì nó sẽ thực thi những cái lệnh bên dưới ha. Rồi, và nó thực thi những lệnh bên dưới. Những lệnh này mới là lệnh điều khiển cho biến tần và đọc và monitor biến tần về ha. Thì cái lệnh này, tại sao có những cái lệnh này thì mình sẽ giải thích từng lệnh. Thì lệnh này là lệnh điều khiển ha, MH160, tức là lệnh sẽ ghi cái giá trị điều khiển là H. Đầu tiên là chúng ta sẽ xem ở cái phần RX RI đâu rồi, CC link đâu rồi, đây đây thì chúng ta sẽ đọc ở đây RX là RX tức là những cái trạng thái thanh ghi nó chứa cái trạng thái đọc về ha. Còn RI là điều khiển tức là từ con master á, từ PLC, từ module đó điều khiển xuống ở dưới cái con biến tần. Ví dụ như nếu mà con biến tần số 0 á thì ở đây chúng ta sẽ thấy là số trạm chiếm dụng nữa, và ở một trạm này nó sẽ là 16 bit, là 8 bit, trạm này có 8 bit thôi, nên là một thanh ghi như vậy nó sẽ là 16 bit. Một thanh ghi nó sẽ bằng hai cái thanh ghi H160 và 161, là hai cái thanh ghi 8 bit này ghép lại thì nó sẽ là bằng một cái thanh ghi ha. Vậy thì bây giờ chúng ta sẽ thấy là đây nè, 160 là mình lệnh điều khiển biến tần xuống ha. Đó, điều khiển biến tần xuống. Rồi, 162 là cái lệnh điều khiển của con biến tần số 2. Đây. Và tiếp tới ở này, cái station số 2 này, con biến tần số 2 thì có 8 cái bit này để điều khiển. 16 cái bit để điều khiển con biến tần số 2, và cái bit đó có chức năng gì á thì đâu rồi? Đậu vào coi cái bit của nó RI 160H. Đây, muốn xem cái bit mà 160H của con biến tần đâu ta?
bit số bao nhiêu? H160 H160 H H160. Ở trong này mình tìm không ra ta. Link IO link detail IO symbolic. Đây nè. RI này. Đây, IO symbolic này. Thì ví dụ như các bạn muốn điều khiển con biến tần á, là cái RI á, là sẽ điều khiển ở đây này. Ở bên này là RI này, là 160 nó sẽ có 8 bit và 161 sẽ có 8 bit nữa, nó ghép lại là 16 bit. Và ở bên này nó là RI này, nó sẽ từ RI0 cho tới RIF, I0 IE IF là tới đây. Và chúng ta sẽ thấy là nếu mà bit số forward command này, lệnh chạy thuận này, lệnh chạy nghịch này, lệnh set tần số RAM, set tần số vào RAM, đó lệnh monitor, tức là cái lệnh chạy thuận, lệnh chạy nghịch. Đây ha, mình nói ví dụ như là thôi các bạn hiểu là bắt đầu từ M332 là mình đẩy vào trong này, thì vậy khi mà mình muốn chạy thuận á, thì M332 sẽ on lên, còn nếu chạy ngược á là M333 on lên. Thì ở dưới này mình có viết một cái lệnh là nếu mà nhấn M10 thì M332 on lên này, nó tự giữ cho chính nó này. Và nếu mà nhấn M11 á thì nó sẽ nhả ở trên này ra và nó sẽ đóng cho M333 và nó sẽ giữ. Rồi nếu mà nhấn M12 á, nó sẽ ngắt hết hàng này ra và nó sẽ tắt, thì nó sẽ ngừng biến tần. Đó là lệnh ring ha. Cái đó là lệnh ring biến tần thứ nhất. Thì tương ứng biến tần thứ hai, còn biến tần thứ hai thì nó là H162, là cái trạm của con biến tần số 2 này, H162 này. Đó, và nó cũng tương ứng như vậy, nó y như vậy, là nó bắt đầu từ M352. Và thì mình cũng có cái lệnh là điều khiển nó bằng lệnh 352 và 353 là chạy thuận chạy nghịch ha. Rồi ngoài ra cái này là lệnh ring ha. Còn lệnh mà ghi tần số xuống, vậy thì ghi tần số xuống ở đâu? Ghi tần số xuống là lệnh này, nó là 1E1 và 1E5. Vậy thì cái đó là cái gì? Thì cái đó là remote receiver, nó là 1E0 và 1E1. Thì tại sao nó là 1E1 và mà nó không phải là 1E0? Tại vì 1E0 á, là nó nằm ở bên đây. Rồi nó sẽ xem bên này nữa. Remote receiver này, thì cái 1E0 là cái dùng đỡ function code để mình tùy chọn, tức là mình sẽ đọc cái gì ha, thì mình sẽ chọn ở đó. Thì bây giờ video mình cũng không có nhiều thời gian để mình giải thích cái chỗ 1E0, thì các bạn cứ làm y và nó chạy thôi cho nhanh đi, khỏi giải thích. Đó, rồi 1E01 này, cái 1E0 là cái mình quy định về cái lệnh đọc tần số ha. 1E0, 1E1. 1E0 là quy định 1E0, 1E4, từ đọc chập rối loạn luôn. 1E0 là write tần số xuống, đúng rồi. Rồi E0, 1E1 là write tần số xuống này. 1E5 này là write tần số xuống con thứ hai này ha. Viết tần số nó ở trong cái
Rồi đây 108, từ thanh ghi D108 sẽ viết con tần số xuống cho con số 1 và D110 viết con tần số cho con số 2. Rồi cái mình khai báo cái cấu hình để mình viết tần số xuống á là các bạn cứ làm như thế này là ok. Rồi cái bit, hai cái bit này là hai cái bit là cho set tần số đổ xuống con bit tần số 1, và cái bit này là cho set tần số cho con bit tần số 2. Đó, phải có on lên nó mới cho set nha, còn không on là nó không cho set đâu. Rồi cái bit này là đọc tần số, cái thanh ghi from này, from H2E0 thì H2E0 là cái gì? H2E0 là read, là đây H2E0, 2E0 này là read tần số này. Rồi con bit tần số 2 là 2E5 là đọc con tần số 2E4 chứ, 2E4 là đọc tần số của con bit tần số 2. Và 2E4 này, 2E0 thì hai con này thì đọc hai cũng biến tần, nó output cái tần số output ra ha. Và mấy cái này là mấy cái lệnh chạy thôi, run stop thôi, mình sẽ đổ vào ha. Rồi mình sẽ on nó lên, cho online lên. Rồi ở đây nó chưa có giá trị nè, chưa có chạy hết. Thì bây giờ đỡ mà cho dễ hiểu hơn, dễ hình dung hơn thì mình sẽ lấy một cái màn hình. Thì mình cũng có viết sẵn một cái màn hình ở đây, mình sẽ mở ra. Rồi ở đây là cái màn hình, mình sẽ cấu hình để kết nối nó và simulation chạy luôn ha. Maximum luôn. Rồi mình mở nó lên. Rồi ở đây thì chúng ta có thể xem song song hai cái ha, muốn coi cái nào coi. Thì ở đây con biến tần số 1 và biến tần số 2 này. Thì bây giờ nếu mà chúng ta sẽ set tần số biến tần số 1 là 4 số 1 đi ha. Rồi mình run này, mình thấy là cái động cơ số 1 đã chạy rồi đó, con biến tần số 1 đã chạy đó, tần số nó lên này. Con số 2 thì mình chạy là 2, 3, 6, 5 đi ha, bất cứ một tần số nào. Forward này nó chạy này ha, mình có thể nhìn trên màn hình cũng được, nhìn đây cũng được, tần số nó báo về. Hoặc là mình sẽ chạy ngược con số 2 này, con số 1 mình sẽ chạy ngược lại luôn này. Rồi mình hay tăng tốc nó lên luôn này, 3, 5, 5, 5 này. Đó, nó tăng lên này. Rất là nhanh nha, khá là nhanh. Hai con mình chạy 50 Hz luôn. 50 Hz Inter này. Con này chạy 49, 89 đi. Đó, và chúng ta có thể xem ở đây chính xác. Ha, rồi mình có thể quay ngược lại nè. Ok, ngoài ra mình cũng có thể đọc được dòng điện, rồi các kiểu điện áp, rồi bus, rồi các thứ kiểu nữa. Mình muốn đọc cái gì mình đọc ha. Nó đã là chủng truyền thông và chúng ta có thể dừng ha. Ok, như vậy là mình đã hướng dẫn các bạn xong cái sử dụng CC-Link truyền thông điều khiển biến tần. Thì cái này nó sẽ nhanh hơn Modbus rất là nhiều, và cái này chủng này sẽ phục vụ cho ngoài rất là nhiều thứ ở CC-Link ha. Các bạn nếu mà có đam mê thì hãy tìm hiểu thêm nữa nha. Rồi xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video thú vị hơn. Chào và hẹn gặp lại.